Hello, xin chào cả nhà. Cả nhà mình thấy bánh Bush Noel đẹp không? Noel gần tới rồi, Thao tranh thủ làm bánh này để chia sẻ đến với những ai muốn tập làm bánh Bush. Lần này thì Thao làm đến 2 cái. Trong video này, Thao chia sẻ cách làm từ A đến Z. Làm các đồ trang trí bằng nguyên liệu tự nhiên, cách làm bánh cà phê cuộn, rồi cách làm kem cà phê bơ và cách trang trí bánh luôn. Bánh làm ra mịn, mềm và ăn thơm mùi cà phê. Nếu cả nhà mình ai có mê làm bánh thì mình cùng vào bếp nha. Đầu tiên là mình làm những cái đồ trang trí trên bánh thì gồm có nấm nè và những cái cây, lá và trái cranberries. Nếu cả nhà mình ai có muốn mua đồ trang trí ở bên ngoài về gắn vô thì cũng được, thì mình bỏ qua giai đoạn này. Đầu tiên là làm nấm thì mình bật lò 200 độ F là cỡ 93 độ C. Để làm nấm trang trí thì Thao có đây là 200g đường xay và 3 lòng trắng trứng. Nhưng nếu các bạn muốn làm ít nấm hơn thì mình có thể chia nguyên vật liệu ra làm 2 hoặc làm 3. Tại vì Thao mê những cái chiếc nấm dễ thương thành ra Thao làm nhiều. Còn nếu các bạn muốn cần chỉ có vài cái thì mình có thể giảm số lượng trứng lại nha. Đầu tiên là mình xay với tốc độ trung bình. Sau đó mình bỏ vào đây là 1 muỗng cà phê nước cốt chanh, 1 teaspoon. Anh chị em và các bạn nhớ đừng quên giai đoạn này, tại vì axit trong chanh á, nó làm cho nấm của mình nó sẽ láng nè, nó giữ được hình dạng của nấm và nó không có bị ẩm. Từ đó mình giữ nấm được lâu hơn và đẹp hơn. Khi lòng trắng trứng nó nổi bọt nhiều lên á, thì mình bắt đầu đổ đường vô. Thì mình chia làm khoảng 3 lần á, mình đổ vào. Và lúc này á, thì mình để tốc độ cao nhất nha. Mình xay lòng trắng á, rồi thỉnh thoảng mình ngừng lại để mình vét đường ở bên thành của thau xuống nha. Mình nhớ để ý kỹ những cái giai đoạn mà mình xay lòng trắng trứng này. Tại vì đến cái lúc nào mà nó vừa, mình thấy nó có những cái vầng á, cái vầng mà xoay á, là mình phải ngưng lại liền, đừng có để đánh quá. Cô chú anh chị em và các bạn thấy đó, mình vừa thấy có những cái vòng xoắn của lòng trắng trứng là mình ngưng liền. Thì là đây là, nếu mà mình thấy được cái chóp nhọn nó mềm như vậy là mình đạt rồi đó. Để bắt những chiếc nấm thì Thao dùng cái đầu bắt bông kem mà hình tròn quay á, là hơi lớn lớn. Rồi bắt đầu mình làm hình tròn như vậy. Thì mỗi cái nấm nó có 2 phần, một phần đầu với một phần thân. Thì phần đầu á, thì mình hơi đè, cái lúc mà mình bắt á, thì mình hơi đè nó thành hình tròn. Còn cái lúc mà phần thân á, thì mình nhẹ tay hơn một chút, mình đưa lên thì nó ra cái phần thân. Đó, thì còn lớn nhỏ thì tùy anh chị em và các bạn thích lớn nhỏ thì cứ làm theo cái sở thích của mình. Với số lượng này thì Thao làm 2 khay như vậy. Sau đó mình dùng bột cacao á, mình rắc lên trên những cái nấm để cho nó cái màu tự nhiên. Hoặc là nếu mình muốn để màu trắng luôn cũng vẫn đẹp như thường á. Sau đó mình bỏ vào trong lò á, mình nướng trong vòng 1 tiếng 45 phút, 200 độ F là khoảng 93 độ C. Sau 1 tiếng 45 phút thì mình tắt bếp và mình vẫn để trong lò như vậy để cho nó thật sự khô á, để qua đêm luôn. Rồi bây giờ là nấm cũng đã xong, lấy ra từ lò đây. Mình chuẩn bị sô-cô-la vụn hoặc là sô-cô-la chip như vậy. Rồi mình bỏ trong microwave khoảng 20 giây á, thì nó mềm ra như vậy. Rồi để chuẩn bị mình dán những cái phần nấm lại với nhau. Để gắn phần thân nấm vào phần đầu nấm thì mình lấy dao mình cắt cái phần nhọn của cái nấm á, để cho có cái bề mặt á, để mình dùng cái sô-cô-la tan chảy á, mình dán thì nó chắc hơn.
Để chuẩn bị cho phần lá hương thảo và trái Việt Quất thì Thao có đây là nửa cốc đường, nửa cốc nước. Và mình nấu để cho nó tan đường và hơi sôi. Rồi mình bắt đầu bỏ 1/4 cốc trái Việt Quất vào. Mình trộn sơ qua rồi vớt ra liền. Để cho nó thấm đường á, và mình vớt ra liền. Rồi mình để ra cái khay này cho nó thật khô. Sau đó mình bỏ lá cây hương thảo vào. Mình cũng trộn sơ qua thôi. Rồi mình bỏ trên cái rây á, và mình để cho thật khô. Mình để cho nó tự khô ít nhất là 1 tiếng á. Rồi sau đó mình mới lấy rây á, mình rắc cái đường xay lên để mình tạo ra cái tuyết á. Nó cũng nhìn đẹp mắt lắm. Bây giờ mình chuẩn bị làm bánh thì mình bật lò trước 350 độ F là bằng 176 độ C. Mình nhớ cho một chút dầu ăn vào trong khay trước khi mình bỏ cái giấy mà nướng bánh lên trên khay. Sau đó mình cắt cái góc á, để cho nó giấy nó sát xuống mặt khay á. Mình chuẩn bị phần cà phê trước để cho nó mau nguội thì Thao có đây là 4 muỗng súp cà phê mà loại mà uống liền á. Cộng với 4 muỗng súp nước ấm á, để mình quậy lên cho đều và để đó nguội. Để lát mình bỏ vô hỗn hợp mà làm bánh. Mình có đây là 5 lòng đỏ. Các bạn nhớ xem tất cả những nguyên vật liệu Thao để dưới phần mô tả nha. Rồi mình đánh sơ qua. Rồi mình bắt đầu mình bỏ đường vào thì 40 gram đường. Mình cứ bỏ từ từ vào á, đến khi hết á. Rồi mình đánh cho đến khi lòng đỏ nó chuyển qua màu lạc và nó nhẹ. Rồi mình đổ vào 40 gram dầu ăn, dầu thực vật á. Rồi mình bỏ cà phê nãy mình chuẩn bị á, bây giờ nó nguội rồi, mình bỏ vào luôn. Rồi mình trộn đều lên cho đến khi nào mình thấy một màu đều thì là mình ngưng. Ở đây Thao có 80 gram bột làm bánh là cake flour, mình cộng thêm với 2 muỗng súp cacao, bột cacao á. Rồi mình bỏ qua cái rây để mà mình rây bột vô trong cái hỗn hợp trứng. Rồi mình lại trộn đều lên để cho nó bớt văng trước khi mà mình dùng máy mình trộn. Mình dùng máy trộn cho nó nhanh, đến khi mà mình thấy một hỗn hợp mà đều á là xong. Ở đây Thao cũng có là 5 cái lòng trắng trứng. Mình để ra ngoài cho nó nguội nha. Nói chung trứng là mình phải để ra ngoài nguội trước khi mà mình làm bánh. Thì mình đánh cho nó bong lên cho đến giống như là bột xà phòng á. Thì mình bắt đầu mình mới bỏ 40 gram đường xay vào. Thì mình chia ra làm 3 phần nhỏ đó, đánh nó đều trước khi mình bỏ tiếp. Trong quá trình làm bánh á, thì khi mà mình đánh lòng trắng trứng là quan trọng nhất. Tại vì cái giai đoạn này là quyết định cái bánh của mình nó mịn hay là nó khô đó. Mình đánh lòng trắng trứng, mình nhớ nhìn kỹ nha. Khi nào mà mình thấy có những cái vân nổi lên á, mình phải ngưng liền để mình kiểm tra. Nếu mà nó có chóp nhọn mà nó mềm á, là mình ngưng lại. Bây giờ thì mình thấy nè, cái chóp nhọn á, nó như vậy là mình đạt nha. Đó, cái chóp nhọn nó mềm như vậy á, là mình ngưng. Mình bỏ khoảng 1/3 hỗn hợp lòng trắng vào trong hỗn hợp của lòng đỏ và cà phê. Sau đó mình trộn đều lên.
Đó, mình đổ ngược lại trong hỗn hợp của lòng trắng. Rồi mình lại trộn đều lên cho đến khi nào còn lại một màu thôi. Bây giờ bột đã trộn xong thì mình bắt đầu bỏ vào khay. Thì mình nhớ bỏ từ trên cao, nó rớt xuống. Thì nếu mà nó có những cái bọt khí thì nó sẽ bị bể. Rồi sau đó mình lấy đồ, mình dàn đều nó ra, nó đầy trong cái khay nha. Nhất là trong những cái góc á, và bên những cái cạnh của khay. Trước khi bỏ vào lò mình nhớ đập xuống mà 3-4 cái để cho nó thật sự là nó bể hết những cái bong bóng ở bên trong. Lò bây giờ mình đã bật trước rồi, 350 độ F, 176 độ C thì mình nướng trong vòng 15 phút. Chuẩn bị cho phần trang trí thì Thao có đây là 2 muỗng súp sô-cô-la và 1 muỗng súp sữa. Rồi mình bỏ vào trong microwave hâm khoảng 20 giây. Rồi mình lấy ra trộn đều như vậy. Thì mình sẽ có một cái hỗn hợp màu nâu á. Rồi mình để nguội, lát nữa mình trang trí bánh. Sau 15 phút thì bánh của mình cũng đã chín rồi đó. Mình bắt đầu mình lấy ra khỏi khay liền. Nó nóng lắm á. Thành ra Thao mất đi một cái giai đoạn là mình dùng một cái tờ giấy khác. Mình đập lên trên cái bánh. Sau đó mình lật ngược lại. Rồi mình mới bắt đầu mình gỡ cái phần dưới đáy ra. Thì nó sẽ được như vậy. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình cuốn bánh lại nha. Cả nhà thấy là Thao đang dùng cái đồ cán bột á để mà Thao cuốn bánh á thì nó rất là dễ. Đó, bây giờ mình cuốn như vậy đó. Nó còn nóng mình cuốn cho nó dễ, chứ mình để nó nguội rồi là mình cuốn nó cũng hơi khó đó. Rồi sau đó mình bỏ vào trong tủ lạnh cỡ 1 tiếng đồng hồ. Trong khi chờ bánh nguội trong tủ lạnh thì mình chuẩn bị hỗn hợp cà phê này để làm kem bơ. Thì mình có đây là 4 muỗng nước ấm và 5 muỗng cà phê bột mà loại mà uống liền á, loại mà instant á. Mình quậy cho nó đều và mình để qua một bên. Mình cũng có đây là 1 pound bơ mà loại mà không có muối á, khoảng 454 gram bơ lạc. Và mình để ra ngoài cho nó mềm trước khi mà mình xay như vậy. Mình xay bơ cho đến khi nào mà mình cảm thấy bơ nó nhẹ đi và nó double size thì mình mới ngưng. Nó phồng lên, nó nổi lên đó. Và nó đổi qua màu mà trắng như vậy á. Và nó nhẹ đi. Thì mình bắt đầu mình bỏ sữa vào. Cái này là sữa đặc. Thao dùng 1 lon sữa đặc. Cái sữa này nó sẽ làm cho bơ của mình á, nó không có bị cứng khi mà mình bỏ vô tủ lạnh. Nó làm giảm bớt đi. Mà Thao làm cái cách này rất là đơn giản mà nó lại ngon nữa. Thành ra Thao xin giới thiệu cho cả nhà mình cách làm kem bơ như vậy. Nó vừa dễ mà nó vừa nhanh và nó ngon. Mình có thể bắt bông kem, bông hồng và tất cả những cái loại mà bông để mà mình làm. Rồi bây giờ bắt đầu mình bỏ cà phê vào. Cà phê này là đã nguội rồi nha. Mình bắt đầu mình đánh tiếp cho đến chừng nào mà nó hòa quyện lại với nhau. Cả nhà mình thấy bây giờ kem bơ nó đã xong rồi. Mọi người thấy nó ngon không? Nó mềm mà nó mịn nữa. Mà nó rất là dễ làm luôn á. Bây giờ Thao thử bắt bông kem cho mọi người xem nha. Đó, nó mềm lắm.
Bây giờ mình bắt đầu mình lấy bánh từ tủ lạnh ra và mình mở ra, bắt đầu mình trét kem vào. Đó, Thao chọn cái màu kem này, nó contrast với lại cái màu bánh để cho nó ra cái phần vân á, lúc mà mình cắt cái đầu bánh á, nó ra cái phần vân nó giống như khúc cây lắm. Mình dùng kem bơ cà phê hồi nãy mình làm á, để mình trét cái phần này nha. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình cuốn lại. Mình cuộn lại như vậy. Đó, mình nhớ là dùng cái đồ mà cán bột á, mình cuộn lại nó dễ lắm. Thao dùng cái công thức bánh này nè, làm thì bánh nó mềm, nó mịn lắm. Nó không có bị khô, tại vì mình phải bỏ trong tủ lạnh lâu á. Bây giờ mình cắt cái phần đầu á, xéo xéo như vậy nè, để mà mình làm khúc cây á. Khúc cây mình gắn một bên, còn nhớ cắt cái phần đầu á, để cho nó có một cái vân cho nó đẹp. Rồi mình bỏ qua đây. Rồi mình trét kem bơ lên cái phần đầu kia. Cái đầu mình chưa cắt á. Đó, bắt đầu mình để cái phần mà thẳng á, sát với lại cái khúc cây. Còn cái phần chéo á, mình để ra ngoài. Rồi bây giờ mình lấy kem bơ, mình bắt đầu trét lên. Mình có thể lấy dao mình trét lên cũng được. Nhưng mà Thao dùng cái tip này để mà mình làm cho nó đều á. Các bạn không có, các bạn cũng dùng bất cứ một cái vật nào, các bạn trét lên cũng được. Tại vì lát nữa mình sẽ làm cho nó tùm lum tùm la, chứ không phải là thẳng như vậy đâu. Nó mới giống khúc cây. Rồi bây giờ Thao lấy cái dao mà chà láng á, bắt đầu Thao làm cho nó phẳng lặng chút xíu. Và nó hơi giống như là, đừng có đều quá nha. Nó phải chỗ này chỗ kia nó mới giống khúc cây. Rồi bây giờ mình lấy cái phần mà sô-cô-la mình chuẩn bị hồi nãy á, bây giờ nó nguội rồi. Mình bắt đầu mình bỏ vào trong cái bao bắt bông kem để mà mình làm cái phần trên. Rồi bây giờ lúc này là mình tự do sáng chế nha. Mình phải làm sao cho nó, mình nhìn là mình thấy đẹp là được rồi đó. Rồi sau đó Thao lại dùng cái nĩa đó, rồi Thao cào cào như vậy nè, để cho nó cảm thấy cái khúc cây nó tự nhiên hơn. Đó, cào hết tất cả. Thì tùy mình muốn để nguyên cũng được, mà mình muốn cào cũng được. Tùy theo cái con mắt của mình. Cũng như là bây giờ mình bỏ nấm lên nè, rồi bỏ những cái lá cây lên nè, và bỏ những trái việt quất màu đỏ lên nữa, nó sẽ nổi bật lên á. Mình bỏ chỗ nào mà mình cảm thấy là mình thích bỏ mà mình cảm thấy đẹp á là được á. Rồi bây giờ bánh của mình cũng đã hoàn tất rồi. Cả nhà mình có để ý là cái vòng cuốn của bánh mình á, cái kem á, nổi bật lên giữa cái bánh cà phê màu nâu. Nó làm cho cái bánh nó rất là đặc biệt. Xin lỗi các bạn là trong video này đã thiếu cái phần cắt bánh. Tại vì thấy cắt uổng quá. Thôi bây giờ đã đến lúc Thao xin tạm biệt tất cả cô chú anh chị em và các bạn. Chúc tất cả nếu làm được bánh này thì thành công nha. Xin chào và hẹn gặp lại.